máy CNC 3D 50 phiên bản 4 đầu, tải nặng, motor lớn, motor mỗi đầu là 7,5 kW, 4 dao. Máy chia làm 2 bàn làm việc. Đấy, bàn bên mỗi bàn thì có 2 đầu, làm việc file giống nhau. Cùng một diện tích sử dụng thì chúng ta có thể nhân năng suất lên gấp 4 lần so với máy 3D 50 bình thường. Gia công các chi tiết 3D, gia công chi tiết thực tế rất là nhanh. Bên đây là cái sản phẩm từ ghế. Gia công bàn trái mặt trên xong chúng ta úp sang bàn phải, đây không mặt dưới, hoàn thiện nhiều góc độ khác nhau. Máy thuộc hệ tải nặng motor lớn. Hiện tại máy đang trong triển lãm SFF tháng 6 2025. Anh chị có nhu cầu tư vấn báo giá thì xin liên hệ với đại lý CNC hoặc hotline ở góc bên trái màn hình. Cảm ơn các anh, các chị và các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại những video lần sau.